Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series Duyên khởi và tính không. Tập 6. Từ duyên khởi đến giác ngộ. Trong tập trước, series đã làm rõ cách duyên khởi vận hành trong thời gian, hành động và nhân quả, cho thấy rằng không có gì tồn tại độc lập. Và chính vì vậy, mọi khổ đau đều có thể được chuyển hóa trên con đường tu tập. Khi dòng mạch giảng về duyên khởi đi đến điểm hội tụ, Đức Dalai Lama không chỉ dừng lại ở việc phân tích giáo lý, mà nâng toàn bộ nội dung lên thành lời ca ngợi sâu sắc dành cho Đức Phật. Bậc thầy kỳ diệu đã khai mở con đường giải thoát cho vô lượng chúng sinh. Ngài cho thấy rằng, chính nhờ sự giác ngộ về duyên khởi và tín không, Đức Phật mới có thể chỉ ra con đường trung đạo, con đường thoát khỏi mọi cực đoan và mỗi trói buộc của vô minh. Ngài khởi đầu bằng cách nhấn mạnh rằng, Đức Phật không chỉ là người dạy đạo đức, không chỉ là bậc hướng dẫn thiền định, mà trước hết và trên hết là bậc thầy của trí tuệ. Trí tuệ ấy không phải là tri thức thông thường, mà là trí tuệ trực nhận thức tại, như nó là, không bị che mờ bởi chấp trước, định kiến hay vọng tưởng. Chính trí tuệ này đã cho phép Đức Phật nhìn thấu bản chất duyên sinh của vạn pháp, và từ đó chỉ ra con đường giải thoát khỏi khổ đau. Đức Dalai Lama nhấn mạnh rằng, trong Phật Pháp, duyên khởi không chỉ là một học thuyết, mà là cốt lõi của mọi giáo lý. Bất cứ pháp nào được Đức Phật giảng dạy, dù là về giới luật, thiền định, trí tuệ, từ bi hay giải thoát, đều có thể quy về nguyên lý này. Chính vì mỗi pháp duyên sinh, nên chúng không có tự tính, và chính vì không có tự tính, nên chúng có thể được chuyển hóa. Đây là nền tảng sâu xa của toàn bộ con đường tu tập. Ngài ca ngợi Đức Phật là bậc thầy kỳ diệu, bởi Ngài không chỉ dạy rằng khổ đau tồn tại, mà còn chỉ ra nguyên nhân của khổ đau, khả năng chấm dứt khổ đau, và con đường dẫn đến sự chấm dứt ấy. Trong 4 chân lý cao quý, duyên khởi được thể hiện trọn vẹn. Khổ đau phát sinh do nhân duyên, vô minh và ái dục là những nhân duyên chính. Sự chấm dứt khổ đau cũng duyên sinh, và con đường tu tập là quá trình tạo dựng những nhân duyên lành để chuyển hóa khổ đau thành giải thoát. Đức Dalai Lama nhấn mạnh rằng, chính vì Đức Phật thấu hiểu sâu sắc duyên khởi, nên Ngài có thể chỉ ra con đường trung đạo, tránh xa cả hai cực đoan, hưởng thụ dục lạc và khổ hạnh cực đoan. Trung đạo không chỉ là sự cân bằng trong lối sống, mà là sự cân bằng trong nhận thức, nơi các pháp không bị xem là tồn tại thực sự, cũng không bị phủ nhận hoàn toàn. Chính con đường trung đạo này là cánh cửa mở ra trí tuệ và tự do nội tâm. Ngài cũng ca ngợi Đức Phật là bậc cứu độ kỳ diệu, không phải vì Ngài ban phát sự cứu rỗi từ bên ngoài, mà vì Ngài chỉ ra con đường để mọi người tự giải thoát. Trong Phật Pháp, không có một quyền lực tối cao nào cứu rỗi con người, mà chính trí tuệ và từ bi được phát triển từ bên trong mới là yếu tố giải phóng. Đức Phật không gánh thái nghiệp của chúng sinh, mà giúp chúng sinh hiểu rõ nghiệp và nhân quả, từ đó tự mình chuyển hóa và vượt thoát. Đức Dalai Lama nhấn mạnh rằng, chính vì giáo lý duyên khởi, con người mới có thể hiểu rằng khổ đau không phải là định mệnh, không phải là sự trừng phạt, và không phải là số phận bất biến. Khổ đau là kết quả của những nhân duyên, và khi những nhân duyên ấy được chuyển hóa, khổ đau cũng có thể chấm dứt. Đây chính là nền tảng của niềm tin trong Phật Pháp. Không phải niềm tin mù quáng, mà là niềm tin dựa trên trí tuệ, dựa trên sự hiểu biết về quy luật vận hành của thực tại. Ngài nhắc đến tinh thần của luận sư Long Thọ, bậc đại luận sư của Trung Quán, người đã làm sáng tỏ giáo lý tính không và duyên khởi bằng lý luận sắc bén. Long Thọ chỉ ra rằng, bất cứ pháp nào duyên sinh đều là không, và chính vì là không nên chúng mới có thể duyên sinh. Đức Dalai Lama tiếp nối tinh thần ấy khẳng định rằng, duyên khởi và tính không phải là hai giáo lý tách rời, mà là hai cách diễn đạt khác nhau của cùng một chân lý. Một mặt, duyên khởi chỉ ra cách các pháp vận hành trong thế giới hiện tượng. Mặt khác, tính không chỉ ra bản chất sâu xa của các pháp ấy. Ngài cũng ca ngợi Đức Phật là bậc thuyết pháp kỳ diệu, bởi Ngài không chỉ nói ra chân lý, mà nói theo cách phù hợp với căn cơ của từng chúng sinh. Có những người cần giới luật, có những người cần thiền định,
có những người cần trí tuệ phân tích và có những người cần niềm tin và nguyện lực. Đức Phật đã khai mở vô số pháp môn, không phải để tạo ra sự phân chia, mà để mở ra nhiều cánh cửa khác nhau dẫn đến cùng một đích đến, giải thoát. Đức Dalai Lama nhấn mạnh rằng, trong lịch sử Phật Pháp, các bậc đại luận sư, các bậc thầy giác ngộ đã tiếp nối tinh thần ấy, làm sáng tỏ giáo lý, hệ thống hóa con đường tu tập và truyền thừa trí tuệ qua nhiều thế hệ. Nhờ công lao của các bậc tiền nhân, giáo lý duyên khởi và tín không không chỉ được bảo tồn mà còn được làm rõ, làm sâu và làm sống động trong đời sống của hành giả. Ngài cũng nhấn mạnh rằng, việc ca ngợi Đức Phật không chỉ là hành động tôn kính, mà là sự xác nhận sâu sắc về giá trị của trí tuệ và từ bi trong đời sống con người. Ca ngợi Đức Phật không phải là tôn thờ một cá nhân, mà là tôn vinh con đường giác ngộ, tôn vinh khả năng chuyển hóa khổ đau thành hạnh phúc, tôn vinh tiềm năng giác ngộ vốn có trong mọi chúng sinh. Đức Dalai Lama khuyến khích người nghe không nên chỉ dừng lại ở việc ngưỡng mộ giáo lý, mà cần đem giáo lý ấy vào thực hành. Hiểu duyên khởi là một bước, nhưng sống với duyên khởi mới là con đường. Quán chiếu tín không là một bước, nhưng thề nhập tín không trong từng khoảnh khắc, đời sống mới là mục tiêu. Phát tâm từ bi là một bước, nhưng hành động vì lợi ích của chúng sinh mới là sự hoàn thiện của con đường tu tập. Ngài cũng nhấn mạnh rằng, khi hành giả sống với duyên khởi, họ không còn xem thế giới như một tập hợp những thực thể đối lập, mà như một mạng lưới tương liên sâu sắc. Trong mạng lưới ấy, mọi hành động, mọi lời nói, mọi ý nghĩ đều có ảnh hưởng đến toàn thể. Từ cái nhìn ấy, hành giả phát triển ý thức trách nhiệm, không chỉ với bản thân, mà với tất cả chúng sinh và với thế giới xung quanh. Tập 6 và cũng là tập cuối của series, khép lại bằng sự hội tụ của toàn bộ nội dung. Duyên khởi, tín không, trung đạo, nhân quả, từ bi và trí tuệ đều quy về một điểm chung: con đường giải thoát mà Đức Phật đã khai mở. Đức Dalai Lama ca ngợi Đức Phật là bậc thầy kỳ diệu, bậc cứu độ sâu xa và bậc thuyết pháp vô song, không phải vì Ngài đứng trên con người, mà vì Ngài chỉ ra tiềm năng giác ngộ trong mỗi con người. Trong ánh sáng của duyên khởi, không còn một cái tôi cố định để bảo vệ, không còn một thế giới cố định để chống lại, mà chỉ còn dòng chảy duyên sinh của các pháp, nơi trí tuệ và từ bi có thể nở hoa. Con đường giải thoát không nằm ở đâu xa, mà hiện hữu trong từng khoảnh khắc quán chiếu, từng hành động thiện lành và từng bước buông bỏ chấp trước. Đó chính là thông điệp sâu xa mà Đức Dalai Lama truyền trao, và cũng là lời ca ngợi chân thành nhất dành cho Đức Phật. Bậc thầy đã chỉ ra con đường đi từ vô minh đến giác ngộ, từ khổ đau đến tự do. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.